Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay thì mình đi bắt sò ấy. Dự báo là đang có một cơn bão đang sắp đến vào ngày mai. Mấy ngày hôm nay thì mình cũng vào rừng đi câu. Mưa thì rất là to ấy. Nên là mình cũng vào rừng đi câu nhưng mà cũng không có được nhiều cá, nên là cũng không có muốn cho video lên, bởi vì nó không có, nó phải có được một cái được nhiều cá thì cho lên thì mọi người mới thích, chứ còn nếu mà được ít quá cho lên thì xem nó buồn lắm, thế nên là cũng không có một cái video nào cho lên cả. Hôm nay thì vào cái thời điểm là nước thủy xiều nó cạn đấy, nên là mình quyết định là đi bắt sò. Thì cái đi bắt sò thì nó không có trước lúc bắt đầu quay ấy, thì mình cũng đã bắt được khá là nhiều rồi, nhưng mà vì là lý do là trời mưa nên là một phần nước nó đục, nên là khi mà quay những cái mánh sò ở dưới bùn ấy, cái mánh thì cái từ mánh là mình dùng tiếng địa phương của mình, có nghĩa là cái hình dạng của con sò khi mà nó nằm dưới bùn ấy. Mình ở đây dùng cái từ mánh để chỉ cái hình dạng ấy. Có thể là không biết, cũng giải thích rõ như vậy để cho mọi người tìm hiểu. Thì mình cũng có bắt được khá là nhiều rồi nhưng mà không có quay. Cái thứ nhất là trời mưa, rút kinh nghiệm là do đi bắt sò rồi bắt cua ngoài biển rồi lặn biển thì đã bị hỏng mất 3 cái máy quay rồi, vừa mất vừa hỏng tất 3 cái máy quay, nên là lúc trời mưa thì mình cho vào trong túi chống nước cất kỹ đi, không dám bỏ máy quay, cũng sợ là không may lại bị hỏng tiếp một cái nữa thì thật là buồn. Bây giờ kênh thì vẫn còn bé tí, mới có được mấy chục người đăng ký thôi. Máy quay thì bị hỏng rất nhiều, mà mua thì cũng khá là đắt nên là cũng không dám mạo hiểm nữa. Rồi bắt được một con sò nữa. Theo đúng lịch thủy triều thì hôm nay là nước thủy triều sẽ xuống rất là thấp, thế nhưng mà do ảnh hưởng của bão ấy, nên là cũng không biết là nó cạn là đến mức nào. Và trời thì đang mưa, lúc mình đi là mưa to lắm, thế nhưng mà mình cũng vẫn cứ quyết định là đi, bởi vì từ đâu thì ra đến địa điểm, ra đến bãi biển thì nó tạnh, thế nhưng mà nó cũng không tạnh rồi. Bây giờ thì nó cũng không mưa to nữa, mưa phùn nữa, nên là những con sò bắt đầu lộ hết bánh ra rồi thì mình mới bắt được. Và khi quay cảnh bắt sò này thì mặc dù là sò thì cũng giá trị cũng rất là cao đấy, cũng vài trăm nghìn 1 kg đấy, nhưng mà quay cảnh bắt sò thì xung quanh nó chỉ có bùn đất đấy, nên là cũng mong mọi người là thông cảm. Thì cái nghề này thì nó chỉ có vậy thôi, nữa lại đi một mình thì không có thể quay nó chi tiết, mà bùn thì rất là lún, di chuyển rất là khó khăn, mỏi hết chân rồi.
rất là lớn này. Bây giờ trời ngớt mưa rồi thì nước bắt đầu trong trở lại rồi, nên là nhìn nó cũng dễ hơn. Lúc mình mới đến thì nước nó đục lắm, nó như là đục đến mức không nhìn thấy một cái gì luôn, và tất cả là đều phẳng lì hết, bùn phẳng lì luôn, không có bất cứ một cái gì khác. Bắt được sò nó vào những lúc trời mưa thì nó rất là khó. May là trời tạnh bớt mưa bây giờ mới bắt được. Mình cứ đi men theo nước thủy triều cạn đến đâu thì mình cứ đi đến sát mép nước lên đó, tránh nằm đục xuống bên dưới. Thì khi là mình đi xuống dưới nước thì cái dao động xuống, nó làm cho nước đục và nó sẽ loang ra. Giờ điều đó sẽ gây khó khăn cho cái việc quan sát của mình. Bùn thì lún, và sau đó thì sò thì rất là lạnh. Bắt sò này, những con to này thì nặng cân lắm, nhanh, bán theo kg thì rất là có lợi, nên là nó kéo theo cả người mình xuống, lún sâu hơn xuống dưới bùn, nên là di chuyển nó cực kỳ là khó khăn. Lúc mới đến mình đi mãi mới bắt được có mấy con. Bây giờ thì dễ hơn rồi. Đây là một con sam biển này, nhưng mà nó vẫn còn nhỏ nữa. Sam biển cũng là một loại đặc sản, nhưng mà bây giờ người ta bắt nhiều rồi nên là không người ta tận diệt rồi, nhưng là còn rất là ít, và nếu có thấy thì cũng chỉ toàn những con nhỏ, người ta không bắt thôi. Nếu mà lớn thì chắc là người ta cũng bắt mất rồi. Và những cái mánh sò ở dưới bùn này nó cũng không rõ ràng nữa, nên là nhiều lúc là mình cứ thấy nó khác lạ là cứ thọc cả tay xuống để kiểm tra xem có phải không. Nếu như mà thời tiết mà tốt, mà trời không mưa, mặt bùn khô đấy, thì phát hiện nó cũng khá là dễ. Trước kia đi bắt loại sò này là một cái nghề phải nói là nó rất là cao cấp đấy, bởi vì nó khó bởi vì ít người biết được cái hình dạng của những con sò này khi chúng nằm dưới bùn nó như thế nào, nên là hiếm người bắt được lắm. Và hơn nữa thì cái giống sò huyết này ở khu vực mình sinh sống này nó khá là hiếm, chỉ có một vài điểm có thôi, và cũng chỉ trong một diện tích rất là nhỏ hẹp. Hôm nay thì mình chỉ lựa những con lớn để bắt, còn những con nhỏ thì mình sẽ thả lại.
nên những con như mình đang gầm nó rất là cũng là khá là nhiều. Khá là nhiều và sò cũng rất là to, cỡ như sò mình vừa mới bắt đây thì chỉ rơi vào khoảng 15-18 con 1 kg thôi. Thường thì những loại sò lớn như vậy, sò huyết lớn như vậy thì rất là được giá, bán ở chợ thì rất là được giá. Thực ra bây giờ thì những sò này rất là hiếm. Ở mình đây thì vận chuyển ở trong miền Nam ra thì rất là xa nên là rất là khó, và cũng rất ít người ta nuôi được, để mang giống từ trong miền Nam ra thì nó quá là khó khăn phức tạp. Chưa nói đến việc vận chuyển sò thương phẩm, thế nên là nó cũng rất là đắt, nên là có bắt được ít nào thì người ta cũng đặt, người ta lấy hết. Hoặc là những nhà nào người ta giàu có thì người ta mình mang về bán cho người ta để người ta ăn thôi, chứ không có để mà mang đến chợ. Đợt này thì lẫn khá nhiều loại sò khác vào, nên nhiều lúc bắt được cả hàng chục con nhưng mà lại vứt đi không cầm, bởi vì là loại sò đó nó cũng rất là nặng, ruột thì rất là bé, bán thì rất là rẻ nên là cũng không muốn cho vào trong túi. Bao nhiêu con chỉ có mỗi một con sò huyết. Lúc này thì nước thủy triều đã bắt đầu lên trở lại rồi. Theo đúng như mình dự đoán là do ảnh hưởng của cơn bão đang đến, nên là nước nó không rút theo đúng như là lịch thủy triều. Dự báo là cạn xuống mức là 0,2 mét thôi, nhưng mà ở mức này thì mới chỉ là 0,5 thôi, nhưng mà nó đã lên ngược trở lại rồi. Dự kiến là đêm nay rạng sáng ngày mai là bão sẽ đến. Cái túi sò nó nặng quá đến mức mà mình không thể đeo ở bên hông được nữa, bây giờ mình phải đeo lên trên vai, và nó cứ vít cả người mình xuống dưới bùn.
có lẽ là mình sẽ phải để túi sò ở một chỗ rồi sau đó đi người không để bắt. Nếu có được thì sẽ quay lại cho vào túi sau thôi. Nó rất là nặng, di chuyển nó rất là mệt. Bùn thì lún. Di chuyển nó rất là mệt, mặc dù là trời đang mưa đấy nhưng mà mình đã bắt một con sò rất là lớn. Rồi một con nốt nó bò này. Đấy, nốt nó bò đấy. Khi con sò này di chuyển chúng sẽ bò trên mặt bùn và từ đó tạo ra những cái vết lõm ở trên bùn, và màu nó sẽ khác so với màu bùn không bị tác động. Màu bùn có rêu thì nó sẽ khác, nên là cứ theo những cái vết đó thì sẽ trong hai cái đầu sẽ có một điểm nó sẽ nằm ở đó. Mình đã phải đặt túi sò xuống một chỗ rồi, bây giờ sẽ đi người không để bắt thôi. Rồi lát nữa sẽ quay lại cho vào trong túi sau. Trời thì vẫn đang mưa lất phất, nhưng mà khi mà di chuyển với cái túi sò đeo ở trên người vẫn cứ mệt và người chảy rất nhiều mồ hôi. Đấy, mọi người nhìn thấy là cái túi sò rất là to này, nếu như mà không rửa sạch mà còn bùn nó bám xung quanh sò nữa thì nó phải nặng đến mười mấy kg. Là mười mấy kg khi mà mình đeo trên người di chuyển ở trong cái địa hình này thì nó rất là mệt. Sắp hết cái con sò sẽ rửa sạch như là chuẩn bị đi về rồi. Đây là nước lũ chảy ở trong núi ra, còn đang mưa nên là nước lũ chảy trong núi ra, nước ngọt chứ không phải là nước mặn đâu. Mệt quá, bùn nó lún đi rất là mỏi chân. Này ăn được khá là nhiều. Bảy 8 kg gì đó.
nước lũ nó về rất là nhiều nên là chiều hôm nay nó không cạn. Khó thế. Khá là nặng. Này, nước thủy chiều này rất là lớn. Lẽ bây giờ mình cũng dừng video ở đây và đi về. Xin tạm biệt mọi người nhé. Hẹn gặp ở những video sau.